Hello, chào mọi người đã đến với kênh YouTube Bugen. Đây là vlog thứ 5 của bọn mình. Hôm nay tụi mình sẽ đến Shinjuku, một trong những khu vực nổi tiếng và đông đúc nhất Tokyo. Shinjuku là ga trung tâm của phía tây Tokyo, cách chỗ mình ở chỉ 15 phút đi tàu. Điều làm Shinjuku trở nên đặc biệt là nó không chỉ là một khu phố, nó là một thành phố thu nhỏ, có đủ mọi thứ trong một chỗ. Ga Shinjuku hiện đang giữ kỷ lục Guinness là ga có lượng hành khách đông nhất thế giới. Mỗi ngày có hơn 3,5 triệu lượt người qua lại. Ga có hơn 200 lối ra vào, kéo dài theo cả chiều đông và chiều tây. Lần đầu đến đây không có bản đồ thì gần như chắc chắn sẽ bị lạc. Ngay cả mình đã đến ga này cả trăm cả ngàn lần nhưng vẫn bị lạc là chuyện thường. Lịch sử Shinjuku bắt đầu từ thời Edo, khi đây là trạm nghỉ chân nổi tiếng. Năm 1885, ga Shinjuku chính thức khai trương, nhưng thú vị là ban đầu người dân địa phương phản đối, không muốn có ga vì sợ mất khách hàng của các khu chợ truyền thống. Kết quả là ga được xây xa khu dân cư. Ngày đầu tiên chỉ có 50 khách, hôm mưa thậm chí có ngày không ai đến luôn. Không ai ngờ rằng 140 năm sau, cái ga ít người đến đó lại trở thành ga đông nhất thế giới. Sau Thế chiến thứ hai, xung quanh ga mọc lên vô số chợ đen. Những khu chợ tự phát này sau này trở thành mầm mống của Golden Gai, Omode Yokocho và Kabukicho. Ngày nay, Shinjuku có đủ mọi bộ mặt. Phía Tây là khu văn phòng cao tầng, phía Đông là khu mua sắm nhộn nhịp và phía Đông Bắc là Kabukicho, khu giải trí lớn nhất châu Á. Bọn mình ra khỏi ga từ cửa Tây, đi ngang tòa nhà Lumine. Lumine là chuỗi trung tâm thương mại nằm ngay trong các tòa nhà ga lớn ở Nhật, chủ yếu bán thời trang và mỹ phẩm. Ở Shinjuku có hai tòa nhà Lumine là Lumine 1 và Lumine 2, cộng thêm Lumine S ở phía đông. Ngày xưa khi lần đầu đặt chân tới Shinjuku, mình rất mê các tòa nhà cao tầng ở đây và có ước mơ là được làm việc ở trong các tòa nhà này. Và ước mơ của mình trở thành hiện thực sau một tháng. Nhưng rất tiếc nó lại là trang lịch sử ưu tối nhất trong cuộc đời của mình. Thời đó thì mình cũng mới vừa sang Nhật thôi. Mình được người quen giới thiệu vào làm ở quán Việt Nam trong tòa nhà Lumine. Nhưng mà mình bị vỡ mộng các bạn à. Ở Việt Nam mình hay có cái tình trạng ma cũ ăn hiếp ma mới ấy. Và các bạn trong quán đó cũng mang thói xấu đó sang đây. Trong quán thì mình làm pha chế nước. Thì người mới mà, nước có biết bao nhiêu là loại. Để nhớ được hết công thức thì phải cho người ta thời gian chứ. Và mình làm chậm một cái là bị ăn chửi ngay. Trưởng quán là người Nhật thì rất hiền, chả trách chả mắng câu nào. Nhưng những người Việt trong đấy thì chì chiết, lớn tiếng chửi rồi dạy đời mình các kiểu. Cứ ngày nào đi làm là cũng bị họ chửi. Mình biết là họ làm trong quán lâu năm và muốn thể hiện quyền lực, nên mục tiêu họ nhắm tới là mình, một đứa lính mới. Mình cứ tưởng cùng là người Việt xa xứ thì sẽ giúp đỡ nhau. Nhưng những người Việt đầu tiên mà mình gặp lại để lại ấn tượng quá xấu. Vì không phải ai trong quán cũng xấu tính, nhưng bản thân mình cũng không muốn bị lợi dụng để họ thể hiện bản thân, nên mình quyết định nghỉ việc sau một tháng. Quán Việt đó thì hiện tại đã không còn ở Shinjuku nữa, nhưng thỉnh thoảng đi ngang qua thì mình vẫn nhớ về một ký ức kinh hoàng. Đi ra cửa Nam thì mình thấy một nhóm người đang đứng phát tờ rơi và tuyên truyền. Họ đang kêu gọi cho công chúa Aiko, con gái duy nhất của tiên hoàng Naruhito, được kế thừa ngôi vị tiên hoàng. Ở Nhật hiện tại luật chỉ cho phép nam giới trong dòng họ hoàng gia kế thừa ngôi vị. Và đây là vấn đề tranh luận khá nóng ở Nhật vì số thành viên nam trong hoàng gia ngày càng ít đi. Qua cửa Đông Nam thì gặp thêm một nhóm khác đang tuyên truyền về vấn đề ngược đãi động vật ở Trung Quốc. Shinjuku có lẽ là nơi tập trung nhiều nhóm hoạt động xã hội nhất ở Tokyo. Hầu như lúc nào cũng có ai đó đang phát tờ rơi hay cầm loa ở đây. Thỉnh thoảng còn có ca sĩ, nhạc sĩ nghiệp dư đàn hát ở đây nữa. Bọn mình quyết định ăn trưa ở Ichiran, chuỗi ramen tonkotsu nổi tiếng. Ichiran ở Shinjuku luôn đông, nên phải lấy phiếu hẹn giờ và chờ khoảng 30 phút. Được cái là mở 24/7 nên có thể ghé ăn bất cứ lúc nào mà không lo quán đóng cửa. Lấy phiếu xong thì còn thời gian nên bọn mình đi dạo qua phía cửa đông. Ở đây thấy thêm một nhóm nữa đang giăng cờ Nhật và cờ đế quốc Nhật
mặt trời mọc kiểu 16 tia. Mình không biết họ đang tuyên truyền về vấn đề gì cụ thể, nhưng hình ảnh cờ đế quốc Nhật luôn là chủ đề nhạy cảm vì nó gắn liền với thời kỳ chiến tranh. Nhìn thấy thì biết vậy thôi. Tụi mình đi tiếp sang Kabukicho. Từ cửa đông đi bộ đến phía Kabukicho, qua ngã tư có Don Quixote, chuỗi cửa hàng bán đồ đủ loại, từ đồ điện tử đến quần áo, thực phẩm, mở cửa 24 tiếng. Ngã tư này có đèn đỏ khá dài, nên lúc đèn xanh là hàng trăm người cùng qua đường một lúc, rất đặc trưng của Shinjuku. Đi thẳng vào con đường dẫn đến rạp Toho Cinemas thì gặp ngay tượng Godzilla khổng lồ, nhìn xuống từ trên nóc tòa nhà. Đây là tượng Godzilla của rạp Toho, cao khoảng 3 mét, được đặt ở đây từ năm 2015 để kỷ niệm 60 năm ra đời của Godzilla. Nhìn lên là thấy ngay, không thể bỏ qua được. Khu này cũng là chỗ chụp hình check-in nhiều nhất của du khách khi mà đến Shinjuku. Qua bên trái là tòa nhà Kabukicho Tower. Tòa nhà đa chức năng mới khai trương năm 2023, cao 48 tầng. Bên trong có khách sạn, rạp phim, khu giải trí và cả sàn nhảy. Bên dưới tòa nhà có khu vực ngồi ngoài trời khá rộng với nhiều ghế và khá đông người đang ngồi nghỉ. Mọi người thấy cái view này có đẹp không? Bên dưới là dòng người đang đi, xe cộ đang chạy. Phía trên là đoàn tàu đang chạy ngang qua. Còn phía xa là các tòa nhà cao tầng. Các sở thích của mình nó lạ lùng ghê. Vừa thích những nơi yên tĩnh có nhiều cây xanh, vừa thích những nơi phố xá náo nhiệt và có nhiều nhà cao tầng. Ở Shinjuku này có rất nhiều địa điểm để ăn chơi, mua sắm. Ai đến Nhật với mục đích ăn uống, shopping thì không cần đi đâu xa, chỉ cần thuê khách sạn tại Shinjuku. Bước ra đường là cái gì cũng có, không thiếu gì. Những gì tinh hoa của các thương hiệu đều tập trung ở đây, từ bình dân cho đến cao cấp. Bởi vì nó quá tiện nên ngày xưa mình cũng từng ước mơ được sống ở đây. Nhưng mà giá nhà siêu đắt đỏ nên từ bỏ ước mơ. Vừa đi dạo được gần 30 phút thì vừa đúng giờ hẹn. Bọn mình quay lại ăn mì Ichiran. Ichiran được thành lập năm 1960 tại Fukuoka. Bắt đầu là một quán nhỏ ở chợ, ban đầu gọi là Futaba, rồi sau đổi tên thành Ichiran. Năm 1993, Ichiran phát minh ra hệ thống quầy tập trung hương vị. Mỗi người ngồi một ô riêng, có tấm ngăn hai bên, phía trước có rèm nhỏ ngăn với bếp, tạo không gian cực kỳ riêng tư để tập trung thưởng thức hương vị. Điểm đặc biệt của Ichiran là chỉ bán đúng một loại ramen tonkotsu và khách hàng tự điền phiếu yêu cầu về độ đậm của nước dùng, độ béo, mức độ cay của sốt bí mật, độ cứng của mì, lượng hành, vân vân. Mình đặt theo sở thích cá nhân của mình. Khi ăn xong, nếu muốn thêm mì có thể gọi với giá 210 yên, chỉ cần nhấn nút là nhân viên đưa ra sau tấm rèm. Cả buổi ăn không cần nói chuyện với ai, đặt hàng bằng phiếu viết tay, mì sẽ ra qua rèm, tính tiền qua máy, hoàn hảo cho những ai muốn ăn một mình mà không thấy ngại. Không những vậy, ở đây còn có những tấm bảng ghi sẵn yêu cầu của khách luôn. Ví dụ như món lâu ra quá, hoặc có than phiền gì về tiếng ồn thì chỉ cần bấm nút và đưa tấm bảng lời nhắn này cho nhân viên. Không cần phải mở miệng ra nói câu nào. Khách và nhân viên cũng không thấy mặt mũi của nhau luôn. Đây quả đúng là quán lý tưởng dành cho người siêu hướng nội. Nước dùng tonkotsu béo ngậy, sợi mì thẳng mảnh. Đây là một trong những tô ramen mình thích nhất. Quán này thì mình ăn cũng rất nhiều lần rồi. Tại chỗ mình làm thêm ngày xưa ở tầng 1 thì quán này ngay tầng 2. Hôm nào thèm ramen thì chạy lên làm tô mì, nhanh gọn lẹ. Ichiran còn sản xuất cả ramen ăn liền với hương vị khá giống với vị ăn ở quán. Bạn nào ở Việt Nam có thể mua ăn trải nghiệm tại các hệ thống siêu thị Nhật Bản, nhưng mà giá hơi đắt so với mì thông thường. Gần nhà mình thì không có hệ thống quán này, nên thỉnh thoảng mình mua mì ăn liền của họ để ăn cho đỡ thèm. Ăn xong thì bọn mình đi kiếm chỗ cho Genchan học bài. Đi qua Takashimaya Times Square, tòa nhà thương mại cao 14 tầng nằm ngay cửa nam Shinjuku, khai trương năm 1996. Đây là một trong những trung tâm thương mại lớn nhất Tokyo. Bên trong có đủ từ thời trang, mỹ phẩm, nhà hàng đến phòng triển lãm nghệ thuật và cả phòng khám nha khoa. Takashimaya Times Square là một trong những địa điểm đầu tiên ở Nhật mà mình đã đặt chân đến khi mới sang.
Và bây giờ nhìn lại vẫn thấy ấn tượng vì quy mô của nó. Bọn mình vào một quán cà phê gần đó để Gencha ngồi học. Mình gọi một ly cà phê latte và khoảng 30 phút sau thì bắt đầu cảm thấy không ổn. Tim đập nhanh, hơi chóng mặt, triệu chứng kinh điển của say cà phê. Thực ra đây gọi là nhạy cảm caffeine. Nguyên nhân thường là do gen. Một số người có enzyme chuyển hóa caffeine chậm hơn nên caffeine tích lại trong máu lâu hơn và gây ra phản ứng mạnh hơn. Ngoài ra còn do bụng đói, stress hoặc là ít ngủ cũng làm cơ thể nhạy cảm hơn với caffeine. Bởi vậy mà mình rất hiếm khi uống cà phê, vì cứ 4 lần uống thì sẽ có 1-2 lần bị say cà phê. Mà cũng cảm ơn triệu chứng say cà phê đã giúp mình tiết kiệm được rất nhiều tiền uống cà phê. Coi như trong cái rủi cũng có cái may đi. Gencha ngồi học suốt 4 tiếng đồng hồ. Đến lúc ẻm học xong thì trời đã tối mịt. Mấy cái clip Study with me là học thật đấy mọi người ơi, không phải là giả đâu. Lần nào cũng học rất là dài và mình phải đều cắt xuống thành 1 tiếng để mà up lên YouTube cho mọi người xem. Tụi mình di chuyển về phía Golden Gate, nhưng trước khi đến đó lại đi ngang qua Takashimaya Times Square một lần nữa lúc trời đã tối. Khác hẳn ban ngày, ban đêm khu này đông hơn nhiều, người tụ tập đông đặc. Ánh đèn của tòa nhà và các cửa hàng xung quanh tạo ra một khung cảnh Tokyo về đêm. Mọi người để ý khúc này nè. Mình với Gencha đang tập trung quay thì... Do ở đó có bậc thang mà trời lại đang tối, hai đứa không chú ý nên là xém té SML. Shinjuku về đêm là một Tokyo hoàn toàn khác so với ban ngày. Điều mình thích nhất về Shinjuku đêm là nó không phân biệt ai cả. Dân văn phòng vừa xong ca, sinh viên đi chơi, khách du lịch lần đầu đến Nhật. Tất cả cùng tồn tại trong cùng một không gian và không ai bận tâm đến ai. Tiếp tục đi qua Kabukicho vào buổi tối, và đây là lúc bộ mặt thật của Kabukicho bắt đầu lộ ra. Ban ngày Kabukicho trông khá bình thường, nhưng ban đêm thì khác hoàn toàn. Đèn neon sáng rực, tiếng nhạc từ các quán bar vọng ra, và trên đường có rất nhiều người đứng mời chào khách. Có một điều mọi người cần biết nếu lần đầu đến Kabukicho về đêm là loại hình girl bar và boy bar. Girl bar là quán bar có nhân viên nữ phục vụ và trò chuyện với khách. Còn boy bar thì ngược lại. Nghe có vẻ bình thường, nhưng thực tế giá cả ở đây thường rất cao và không minh bạch. Nhiều du khách bị tính tiền gấp nhiều lần so với giá niêm yết vì không đọc kỹ điều khoản. Lời khuyên là nếu ai đó tiếp cận mời vào quán, hãy hỏi rõ giá trước khi vào, và đặc biệt hỏi có phí phục vụ hay phí ngồi bàn riêng không. Mình không có ý phán xét những người làm việc trong ngành này, chỉ muốn mọi người đề phòng để không bị thiệt thòi. Đi thêm một đoạn là đến Golden Gate, một khu phố nhỏ với 280 quán bar tí hon nằm trong một khu vực chỉ 6.500 m². Golden Gate bắt đầu từ khu chợ đen sau Thế chiến thứ hai, sau đó dần dần trở thành khu tụ họp của văn nghệ sĩ, nhà văn, đạo diễn và giới Bohemian Tokyo. Cuối những năm 1980, Golden Gate bị đe dọa bởi làn sóng giải tỏa thời bong bóng kinh tế, nhưng các chủ quán đoàn kết lại và thắng. Ngày nay, Golden Gate đã trở thành điểm du lịch nổi tiếng. Nhiều khách nước ngoài đến đây hơn cả người Nhật. Đoạn đường Golden Gate khá ngắn nên bọn mình đi qua nhanh thôi. Tiếp theo bọn mình di chuyển đến Omode Yokocho, con hẻm ký ức nằm ngay phía tây ga Shinjuku. Omode Yokocho cũng ra đời từ chợ đen sau Thế chiến thứ hai. Ban đầu là nơi bán thực phẩm chui dưới thời thiếu lương thực. Đến những năm 1950 thì dần biến thành khu ăn uống với những quán nhỏ bán đồ nướng. Con hẻm chia rộng khoảng 1,5 mét, hai bên là những quán nhỏ xíu đủ cho khoảng 5 đến 10 người ngồi. Khói bốc nghi ngút, mùi thức ăn nướng thơm lừng. Không khí ở đây như bước vào thập niên 1950, rất Showa.
rất cũ kỹ theo nghĩa đẹp của từ này. Ngay sau chiến tranh thì gạo và bột mì đều là hàng cấm. Nhưng nội tạng bò, heo thì không bị kiểm soát vì không ai coi đó là thực phẩm đáng giá. Vậy là những người bán hàng chuyển sang bán thịt nướng nội tạng. Và đó là lý do tại sao cho đến tận ngày nay, hơn nửa số quán trong Omode Yokocho vẫn là quán nướng. Ngồi trong Omode Yokocho vào buổi tối, nghe tiếng xiên nướng kêu xèo xèo, tiếng cười nói râm ran, nhìn khói bay lên. Đây là trải nghiệm rất khó tìm được ở bất kỳ đâu khác ngoài Tokyo. Trước khi vào quán ăn tối, bọn mình đi ngang qua Yodobashi Camera, chuỗi cửa hàng điện tử lớn nhất Nhật Bản. Ngay trước cổng có dãy ghế dài, và đây là điểm tụ họp nổi tiếng của cộng đồng chơi Pokemon Go ở Shinjuku. Mỗi tối có hàng chục người ngồi ở đây cùng nhau chơi, trao đổi thông tin về Pokemon quý hiếm trong khu vực. Còn ban ngày thì chắc có cả 100 người hơn. Bọn mình vào quán Shinjidai để ăn tối, một chuỗi izakaya bình dân nổi tiếng với giá cả hợp lý và menu đa dạng. Shinjidai có nhiều chi nhánh ở Tokyo. Đây là loại quán nhậu kiểu Nhật dành cho nhóm bạn bè, không quá sang, không quá ồn, vừa tầm túi tiền. Bọn mình gọi da gà chiên giòn, karaage, bắp cải trộn sốt muối tỏi. Món này nghe đơn giản nhưng ăn kèm bia thì tuyệt vời. Mình uống bia tươi, Ken Chàng uống trà ô long. Ngồi đây trò chuyện, ăn nhẹ, kết thúc một ngày Shinjuku dài mà không tốn quá nhiều tiền. Ngày trước thì ở Nhật, người ta hay dùng bữa nhậu sau giờ làm như một công cụ xây dựng mối quan hệ. Đặc biệt là phổ biến trong môi trường công sở. Ý tưởng là khi có chút bia vào người, hàng rào tâm lý giữa cấp trên và cấp dưới được hạ xuống. Người ta nói thật hơn, gần gũi hơn, dễ chia sẻ hơn. Và việc không tham gia nhậu với sếp có thể ảnh hưởng đến thăng tiến. Nhưng ngày nay thì đã khác. Thế hệ trẻ Nhật ngày càng tránh các buổi nhậu bắt buộc và chính sách công ty cũng thay đổi theo. Một điều thú vị là người Nhật theo truyền thống không tự rót bia cho mình, luôn rót cho người khác trước và chờ người khác rót lại cho mình. Đây là cách thể hiện sự quan tâm và tôn trọng trong bữa nhậu. Shinjuku đối với mình không phải là nơi để ở, mà là nơi để cảm nhận. Cái gì cũng có ở đây, từ cao sang đến bình dân, từ yên tĩnh đến hỗn loạn, từ truyền thống đến hiện đại. Một ngày ở Shinjuku là một ngày trải qua đủ loại cung bậc cảm xúc khác nhau. Mình tin là những ai đến đây đều sẽ có cảm giác giống như mình. Mọi người muốn bọn mình đi đâu và review ở đâu thì để lại comment nha. Mọi người nhớ subscribe kênh và bấm chuông để nhận thông báo ngay khi có video mới nha. Đừng quên bấm like và để lại comment bên dưới. Bye bye.